Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh TikTok Channel. Và các bạn thân mến, trong phân khúc giá rẻ không có quá nhiều mẫu máy cho chúng ta lựa chọn. Và có một vài lý do dẫn đến điều này. Phân khúc giá rẻ là một phân khúc khá kén người dùng. Hầu hết những smartphone dưới 3 triệu máy mới sẽ là những sản phẩm có cấu hình thấp, thậm chí là không đáng để bỏ tiền ra để mua. Cấu hình cao hơn thì chỉ có thể là máy cũ hoặc là máy xách tay, mà khá là khó để một người dùng cơ bản hoặc là những bạn không có nhiều kiến thức về công nghệ có thể chọn mua. Đã có rất nhiều bạn inbox nhờ mình tư vấn một số mẫu máy trong phân khúc giá rẻ dưới 3 triệu đáng mua, không kể hàng xách tay hay là hàng chính hãng với nhu cầu để vừa sử dụng làm máy chính mà là cả là máy phụ nữa. Sau một khoảng thời gian vắt óc ra để tìm tòi thì mình đã lên danh sách top 5 chiếc smartphone dưới 3 triệu đáng mua và gửi đến cho các bạn. Để những bạn nào mà đã và đang có nhu cầu lựa chọn những sản phẩm smartphone dưới 3 triệu có thể tham khảo và chọn mua nhé. Đầu tiên phải nhắc đến chính là chiếc Redmi 7. Đây là một sản phẩm mới 100% được ra mắt trong năm nay và là một ông vua của phân khúc giá rẻ. Tại sao mình lại có thể nói như vậy? Đơn giản là bởi vì Redmi 7 có một thiết kế trẻ trung mà không hề rẻ tiền, cụm camera kép thời thượng mà các đối thủ khác sẽ chỉ trang bị camera đơn. Viên pin của máy với dung lượng là 4000 mAh sẽ đem lại thời gian sử dụng lâu dài, giúp máy trở thành một chiếc smartphone có thời gian sử dụng lâu nhất. Đặc biệt hơn là dưới 3 triệu đồng thì chúng ta có thể sở hữu một con chip tầm trung Snapdragon 632. Với một chiếc máy sử dụng con chip này thì chúng ta chỉ tìm thấy ở phân khúc 4 triệu chứ khó có thể tìm được ở một nơi nào khác. Nhưng mà điều đó là hoàn toàn có thể đối với Redmi 7. Thứ hai, chúng ta sẽ có Vsmart Joy 1 Plus. Đây là một mẫu máy chính hãng và mang thương hiệu của Việt Nam chúng ta. Điểm nổi bật của chiếc máy này là không đến từ con chip mà đến từ mức RAM và bộ nhớ trong. Nếu như mà Redmi 7 được trang bị một con chip mạnh mẽ nhưng chỉ được với mức RAM là 2GB và bộ nhớ trong là 16GB thì Vsmart Joy 1 Plus sẽ được trang bị với mức RAM là 3GB và bộ nhớ trong là 32GB. Đây có thể nói là một mức dung lượng lưu trữ ổn khi mà người dùng có thể sử dụng các ứng dụng và chơi game, sẽ ít xảy ra hiện tượng tràn RAM hay là thiếu bộ nhớ cài đặt. Một điểm nổi bật nữa là với mạng lưới của Vinmart và Vinmart Plus dày đặc như thế này thì các bạn có thể dễ dàng đem chiếc máy Vsmart Joy 1 Plus của mình đi bảo hành một cách đơn giản mà không tốn công đi lại. Các bạn thân mến, một nhân vật khác mà các bạn có thể chọn mua đó là chiếc Realme C2. Đây là một sản phẩm tiếp nối sự thành công của Realme C1 và đã tiếp tục lọt vào top những sản phẩm bán chạy nhất tại thời điểm hiện tại, theo như nguồn tin nội bộ mà một số đại lý bán lẻ lớn mà mình đã tìm hiểu được. Với thiết kế lạ và mặt lưng có họa tiết kim cương với hai màu cơ bản là xanh và đen, Realme C2 sẽ rất phù hợp với những bạn thích một thiết kế đơn giản, cách điệu nhưng mà cũng không kém phần tinh tế. Hơn nữa thì việc chụp ảnh vẫn luôn là thế mạnh của Realme. Tuy nằm ở phân khúc giá rẻ nhưng mà camera của Realme C2 cũng sẽ không làm các bạn phải thất vọng. Với thuật toán AI làm đẹp và làm mịn da cũng như các màu sắc được cải thiện rõ rệt và so với các smartphone khác cùng tầm giá. Mẫu máy thứ tư sẽ đến từ xứ sở kim chi, đó là chiếc LG G6. Tất nhiên thì đây là một sản phẩm dưới hình thức Live New bởi vì là khi mới được bán ra thì G6 là một mẫu flagship cạnh tranh trực tiếp với Galaxy S8 của Samsung. Tiếc là với số phận hẩm hiu để giờ đây LG G6 sẽ phải ngồi chung mâm với những mẫu giá rẻ này. Dưới 2 triệu thì chúng ta có thể có một màn hình độ phân giải 2K Plus sắc nét, cụm camera chất lượng với một camera chính khẩu độ là f/1.8 và một camera góc siêu rộng khẩu độ là f/2.4 và cả hai camera đều có độ phân giải là 13 megapixel. Xét về chụp ảnh thì không có một mẫu smartphone nào trong danh sách này có đủ trình độ để sánh vai với LG G6. Đây cũng sẽ là một mẫu smartphone mạnh mẽ với Snapdragon 821, 4GB RAM và 64GB bộ nhớ trong. Máy cũng sẽ đáp ứng tốt mọi nhu cầu của người sử dụng. Cái tên cuối cùng trong danh sách này mà mình muốn nhắc đến đó chính là iPhone 6s. Phải nói rằng là giá trị mà Apple đã đem lại cho người dùng kéo dài hơn hẳn với những thương hiệu di động khác. iPhone 6s ra mắt vào năm 2015 cùng thời điểm với Galaxy S6 và LG G4. Thế nhưng giờ đây các bạn có còn thấy bóng dáng của hai siêu phẩm kia nữa hay không? Chúng dường như đã chết từ rất lâu và điều đó thì không bao giờ xảy ra với những sản phẩm của Táo Khuyết. iPhone 6s từ khi ra mắt đến giờ thì tuy mức giá chỉ còn dưới 3 triệu đồng nhưng mà chưa bao giờ hết hot cả. Con chip Apple A9 mạnh mẽ, 9 game mượt mà, cảm biến vân tay Touch ID siêu nhạy, hệ điều hành iOS ổn định tối ưu cho game và ứng dụng cũng như vẫn được hỗ trợ lâu dài. Và đặc biệt là logo Táo Khuyết sang trọng vẫn sẽ khiến người dùng mê mẩn khi chạm vào. Và các bạn thân mến, dưới đây là top 5 chiếc smartphone giá dưới 3 triệu đồng đáng mua, không phân biệt hàng chính hãng hay là xách tay. Các bạn nghĩ sao về 5 sản phẩm này? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần comment phía dưới video nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.